Mỗi buổi sáng khi chúng ta thức dậy, cầm trên tay chiếc điện thoại thông minh, mặc bộ quần áo thời trang hay uống một ly cà phê nhập khẩu, ít ai nghĩ về hành trình của chúng. Phần lớn mọi thứ chúng ta dùng hàng ngày đều đã từng lênh đênh nhiều tuần liền trên biển để đi từ nhà máy đến tay người tiêu dùng. Để vận chuyển một khối lượng hàng hóa khổng lồ như vậy trên toàn cầu một cách tiết kiệm nhất, ngành hàng hải phải nhờ cậy vào những con tàu container có kích thước tương đương với những hòn đảo nhỏ di động. Và để đẩy được một hòn đảo thép này đi xuyên qua nghìn trùng sóng gió, các kỹ sư sẽ cần một nguồn sức mạnh cơ khí tương ứng. Đó chính là lý do mà khối động cơ diesel lớn nhất thế giới đã ra đời. Nó được sinh ra để gánh vác cả một phần huyết mạch của nền kinh tế toàn cầu. Thay vì chạy theo những công nghệ vi mô siêu nhỏ, các kỹ sư Phần Lan lại chọn cách tối ưu một thực thể cơ học ở quy mô khổng lồ. Họ hiểu rằng trong thế giới vận tải biển, kích thước và hiệu suất luôn phải đi đôi với nhau. Bây giờ hãy đến với động cơ diesel lớn nhất trên thế giới. Tên của nó là Wärtsilä RT Flex 96C, giờ cứ gọi là động cơ lớn nhất thế giới cho dễ nhớ. Chúng ta hãy tạm quên đi cái động cơ ô tô hay xe máy thông thường mà hãy tưởng tượng đến một tòa nhà. Khối động cơ này sở hữu chiều cao lên đến 13,5 mét, nghĩa là nó tương đương với một ngôi nhà khoảng 4 tầng khang trang ở phố. Nếu đi bộ dọc theo chiều dài của nó, bạn sẽ phải đi hết quãng đường là 26,6 mét, tương đương chiều dài của một sân bóng rổ. Việc nhìn thấy một cấu kiện bằng thép nguyên khối có kích thước bằng cả một tòa nhà như vậy vận hành nhịp nhàng ở dưới khoang tàu là một trải nghiệm khiến bất kỳ ai chứng kiến cũng phải trầm trồ. Trọng lượng của cỗ máy này cũng là một con số khiến nhiều người phải kinh ngạc khi nó nặng đến hơn 2.300 tấn. Nó tương đương với khoảng 400 con voi trưởng thành gộp lại, hoặc bằng đúng trọng lượng của một chiếc tàu hộ tống quân sự tầm trung khi đã trang bị đầy đủ thiết bị. Một lượng thép khổng lồ như thế đòi hỏi bệ đỡ và hệ thống khung gầm của con tàu phải được tính toán cực kỳ chính xác để có thể chịu đựng được áp lực đè nén trong suốt hàng chục năm trời hoạt động ở trên biển. Khi đi sâu vào các linh kiện bên trong, chúng ta lại thấy rõ hơn quy mô vĩ đại của nó. Chiếc trục khuỷu, linh kiện có nhiệm vụ biến chuyển động lên xuống của piston thành chuyển động quay để truyền ra chân vịt, đã có trọng lượng lên đến 300 tấn, nặng hơn cả 200 chiếc xe ô tô gia đình cộng lại. Trong khi đó, một chiếc piston hoạt động bên trong lòng xi lanh cũng có cân nặng lên đến 5,5 tấn, tương đương một chiếc xe tải chở hàng hạng trung. Tất cả các chi tiết dù là lớn hay nhỏ nhất của cỗ máy này đều được chế tạo với độ chính xác cơ khí tuyệt đối để đảm bảo sự đồng bộ hoàn hảo khi vận hành. Nói về sức mạnh thì nó sở hữu công suất tối đa lên đến 109.000 mã lực, tương đương với khoảng 80.800 kW. Trạm năng lượng di động này sản sinh ra một lượng điện năng đủ để thắp sáng và duy trì sinh hoạt cho cả một thị trấn nhỏ với hàng ngàn hộ dân. Điểm đặc biệt là dù mang trong mình một sức mạnh khổng lồ như vậy, cỗ máy này lại vận hành ở một nhịp độ rất thong thả. Tốc độ vòng tua máy cực đại của nó chỉ đạt 102 vòng mỗi phút, một con số cực kỳ thấp nếu so với mức vài ngàn vòng trên phút của động cơ ô tô hay xe máy mà chúng ta vẫn đi hàng ngày. Sở dĩ động cơ tàu thủy cần vòng tua chậm vì nó được kết nối trực tiếp với trục chân vịt khổng lồ của con tàu mà không cần thông qua một hộp số giảm tốc phức tạp nào. Nếu chân vịt quay quá nhanh, nó sẽ tạo ra các bong bóng khí xung quanh cánh bơi, làm giảm lực đẩy và gây ăn mòn bề mặt kim loại, chứ cũng chẳng bổ béo gì. Do đó, các kỹ sư đã thiết kế động cơ quay chậm nhưng bù lại, lực vặn hay còn gọi là mô men xoắn của nó phải cực kỳ lớn. Lực này lớn đến mức có thể dễ dàng làm vặn xoắn hoặc bẻ gãy bất kỳ chướng ngại vật cơ học nào nếu vô tình cản trở hành trình chuyển động của nó. Tất nhiên là một khối động cơ có kích thước bằng cả một tòa nhà và nặng hàng ngàn tấn như vậy không thể lắp lên bất kỳ phương tiện đường bộ hay đường không nào. Phương tiện duy nhất đủ không gian và tải trọng để chứa đựng cấu kiện vĩ đại này chính là các siêu tàu chở container đường biển. Mà cái đầu tiên đi vào lịch sử khi sở hữu trái tim này là con tàu nổi tiếng Emma Maersk. Được hạ thủy vào năm 2006 bởi tập đoàn vận tải biển danh tiếng Đan Mạch. Emma tại thời điểm đó là con tàu container lớn nhất thế giới với chiều dài lên đến gần 400 mét. Dựng đứng con tàu này lên, nó còn cao hơn cả nhiều tòa tháp chọc trời biểu tượng tại các đô thị lớn. Sức chở của con tàu này đạt đến mức từ 11.000 cho đến 15.000 container tiêu chuẩn. Nếu xếp toàn bộ số container trên tàu này thành một hàng dài trên đất liền, chúng ta sẽ có một đoàn xe tải kéo dài hàng trăm cây số. Việc đẩy một khối lượng tài sản khổng lồ cùng lượng hàng hóa nặng hàng trăm ngàn tấn như vậy đi băng băng trên biển là một nhiệm vụ bất khả thi đối với các động cơ bình thường, và động cơ lớn nhất trên thế giới sinh ra chính là lời giải duy nhất cho bài toán này. Sự xuất hiện của bộ đôi
Emma Mesker và động cơ RT Flex 96C đã mở ra một kỷ nguyên mới cho ngành vận chuyển toàn cầu. Trước đây, các tàu chở hàng lớn thường chỉ di chuyển ở vận tốc 18 đến 20 hải lý trên giờ do giới hạn về công suất máy. Nhưng nhờ khối động cơ 109.000 mã lực này, con tàu có thể dễ dàng duy trì với vận tốc hành trình lên đến 31 hải lý trên giờ, tương đương với hơn 55 km/h trên mặt nước. Vận tốc này giúp rút ngắn thời gian vận chuyển hàng hóa từ các công xưởng châu Á sang các cảng biển ở bờ Tây nước Mỹ tới 4 ngày so với trước. Và việc giao hàng sớm 4 ngày không chỉ giúp tiết kiệm hàng triệu đô chi phí vận chuyển cho chủ tàu, mà còn giúp các doanh nghiệp giải phóng hàng hóa nhanh chóng, tối ưu chuỗi cung ứng trên toàn thế giới. Vậy thì nó ăn xăng, nó ăn dầu như thế nào? Để duy trì sức mạnh đẩy một con tàu khổng lồ đi xuyên đại dương, động cơ này có một mức tiêu thụ nhiên liệu rất lớn nếu nhìn dưới góc độ thông thường. Cụ thể, trong mỗi một chu kỳ hoạt động, một xi lanh của máy sẽ tiêu tốn khoảng 150 gram dầu diesel. Khi cả 14 xi lanh cùng hoạt động liên tục trong suốt một ngày đêm, tổng lượng nhiên liệu mà cỗ máy này tiêu thụ lên đến khoảng 250 tấn dầu. Đây là một con số khổng lồ, nhưng đối với những nhà quản lý vận tải biển, nó lại là một con số rất tiết kiệm. Nếu chúng ta lấy 250 tấn dầu đó chia đều cho khối lượng hàng hóa của khoảng 15.000 container mà con tàu mang theo, chúng ta sẽ thấy một thực tế bất ngờ. Động cơ này thực chất là một trong những động cơ có hiệu suất cao và tiết kiệm năng lượng nhất hành tinh, tính trên mỗi tấn hàng. Việc chở một tấn hàng đi bằng con tàu này tiêu tốn ít nhiên liệu và tạo ra lượng khí thải thấp hơn rất nhiều so với việc vận chuyển một khối lượng tương tự bằng máy bay hoặc là bằng bất kỳ một phương tiện nào khác. Nó biến việc tiêu thụ quy mô lớn thành một giải pháp tối ưu chi phí và bảo vệ môi trường một cách rất khoa học. Bên cạnh đó, để đáp ứng các tiêu chuẩn khắt khe về khí thải của thế kỷ 21, cỗ máy này cũng có một hệ thống lọc riêng. Hệ thống này hoạt động bằng cách phun các chất xử lý chuyên dụng vào dòng khí thải nóng trước khi đi ra ngoài môi trường. Hệ thống điện tử thông minh của động cơ cũng liên tục theo dõi tình trạng sóng gió và tải trọng của tàu để tự động điều chỉnh lượng dầu phun vào buồng đốt chính xác đến từng giọt, đảm bảo cỗ máy lúc nào cũng tiết kiệm và trơn tru. Để nhắc đến việc vận hành nó thì không thể không nhắc đến vai trò của những kỹ sư hàng hải làm việc ở khoang đáy tàu. Buồng lái của con tàu Emma không giống như một xưởng xe bình thường hay là một cái xưởng tàu bình thường, mà nó giống một không gian công nghiệp rộng lớn và hiện đại. Tại đây âm thanh bao trùm không phải là những tiếng nổ đanh tai mà là một tiếng trầm đục đều đặn vang lên theo nhịp chuyển động của những piston nặng đến 5,5 tấn. Nhiệt độ trong không gian này luôn khá cao do lượng nhiệt tỏa ra từ động cơ, đòi hỏi hệ thống thông gió phải hoạt động liên tục để đảm bảo môi trường làm việc cho con người. Những người làm việc ở đây đều là những người có chuyên môn rất cao và tinh thần trách nhiệm thì siêu lớn. Mọi thông số từ áp suất dầu, nhiệt độ xi lanh cho đến độ rung lắc của trục khuỷu đều được hiển thị chi tiết trên các màn hình máy tính tại phòng điều khiển trung tâm và được giám sát chặt chẽ từng phút. Một sự cố nhỏ xảy ra giữa đại dương khi xung quanh không có bất kỳ xưởng sửa chữa nào có thể khiến cả con tàu khổng lồ bị mất lực đẩy và gặp nguy hiểm trước sóng gió. Vì vậy, công tác bảo dưỡng phòng ngừa luôn được thực hiện một cách nghiêm ngặt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về khối động cơ khổng lồ này? Nếu cho bạn thì bạn muốn lắp nó vào đâu? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.